Hoặc sớm hơn. Vào lúc nào? Đêm nay. Đêm nay? Không biết có quá nhanh hay không. Vậy ông đã chuẩn bị xong chưa? Ta đã đợi ngày này từ lâu. Tuyệt đối không thể ý y sơ ý. Nhớ phải làm cho hoàn hảo. Yên tâm. Phải rồi, chúng ta phải làm cho kịp tiến độ mà. Phải sáng lên một chút nữa. Ai da, thiệt kỳ lạ. Giờ ngõ Tam khác rồi. Ây da, anh tại sao Ngân Sa vẫn còn chưa đến? Đúng vậy, đã đợi hết một thời thần rồi. Thật sự không hiểu Sa đại nhân tại sao muốn tất cả mọi người trong cục đều tập trung chờ đợi ở đây. Ngay cả phu xe và tạp dịch đều tới hết. Thiện Kim Cục hầu như mỗi tháng đều mấy lần đón nhận ngân sa của Ngân Phủ Khố, nhưng mà chưa bao giờ thấy dàn trận như vậy. Đúng là chuyện lạ. Đại nhân. Đại nhân. Mới vừa nhận được khoái báo, Ngân Sa lập tức tới liền. Chư vị chuẩn bị nghênh tiếp. Dạ. Sa đại nhân, Kim Ngân dùng làm chiếc khí đã tới. Khiêng xuống. Dạ. Nhà có chân cẩn thận một chút. Nè, từ từ. Cẩn thận. Nè, có được hay không để ta phụ. Nè, làm ơn đỡ xuống giường. Nè, có chân. Cẩn thận. Nè, có chân. Sa đại nhân, chỗ này gồm 10 thùng bạc trắng 1 triệu lượng, còn 1 thùng vàng 10.000 lượng. Có cần chở tới kho Thiện Kim Cục để đại nhân kiểm lại? Không cần, cứ vào đây cũng được. Vậy đại nhân, làm vậy không có đúng luật lệ. Chở vào trong kho vừa ra vừa vào tốn mấy thời thần. Bây giờ thời gian khẩn cấp, giao tiếp xong phải lập tức khởi công. Vậy được. Nếu như Sa đại nhân nói như vậy, đành vậy thôi. Bỏ thùng bạc xuống. Dạ. Mở ra. Dạ. Mở ra. Dạ. Mở ra. Dạ. Mở ra. Mở ra. Dạ. Đại nhân, hoàn tất kiểm nghiệm. Ký vào khô đường là người có thể về. Sa đại nhân, vậy như vậy làm sao được? Kim Ngân xuất khố xưa nay không có sai. Điểm đó ta tuyệt đối tin tưởng. Dạ. Xin đại nhân ký tên. Thôi được, cực khổ cho ngươi. Đại nhân, để các thùng bạc ở đây hả? Yên tâm, ngươi hãy về đi.
Dạ. Hội phủ. Dạ. Chưa. Đại nhân, cho lệnh tạp dịch khi mới vào lò đúc đi. Lần này số lượng vàng bạc hơi nhiều, kêu nhà dịch hậu bang tới xem. Đúng vàng bạc là nhiều lắm á. Số để phục hàng lớn bây giờ tính chuyện gì chứ? Chuyện gì vậy hả? Lại gì? Chắc chắn là có chuyện hả? Khiêng mấy thùng bạc, sau đó đốt sạch hết tất cả mọi thứ ở đây. Dạ. Lão gia hội phủ. Mời. Lão gia. Lão gia, lực sĩ trong cung tới truyền chỉ. Mời ngay. Dạ. Quốc lão, xảy ra chuyện lớn.
Đừng có gấp, từ từ nói. Đêm nay không biết là duyên cớ gì thì kim cục bỗng dưng xảy ra hỏa hoạn. Hả? Thiện kim cục? Dạ phải, hiện nay ngọn lửa lan tràn không thể nào dập tắt. Thánh tử triều Tào Tam Dị lập tức tới thẳng Thừa Phước Môn. Chúng ta lập tức xuất phát. Mời. Nhà cửa sập hết rồi. Ôi trời đất ơi, ghê quá ha. Thì bởi vậy sập hết trơn. Địch Quốc lão ra đâu? Quốc lão. Quốc lão. Quốc lão. Quốc lão. Tham kiến bệ hạ. Lô đại nhân, không biết chuyện này như thế nào hả? Thiện kim cục tại sao bỗng dưng vô cớ mà bị cháy sạch? Quốc lão. Quốc lão. Quốc lão. Làm sao bây giờ? Bị chức cũng không biết. Hôm qua giám chánh Thiện Kim Cục tương tác thái giám Sa Nhĩ Hãn gửi văn Tỉnh Trung cho biết đêm nay khởi công chế tác kim ngân pháp khí của lễ Du Lan, bị chức tuần lệ phê phục. Nhưng ai ngờ vào giờ sủ mùi bỗng dưng lại báo Thiện Kim Cục bỗng dưng xảy ra đại họa. Lão Phu nghe Sa Nhĩ Hãn nói đến đêm nay có vàng bạc sử dụng để chế khí chở đến Thiện Kim Cục. Chuyện này do ai trách nhiệm? Dạ trách nhiệm của bị chức. Ngươi là quan trưởng khố của khố phủ. Dạ đúng. Giờ 3 khắc giờ tí sáng nay dẫn cấm quân Nam Nhà mang 10 thùng bạc và 1 thùng vàng chở đến Thiện Kim Cục. Khi ngươi đến Thiện Kim Cục có thấy điều gì lạ hay không? Dạ không, tất cả đều bình thường. Nhưng mà... Hả? Nhưng mà cái gì? thường ngày thì do chúng tôi mang vàng bạc vận chuyển đến khố phòng của Thiện Kim Cục. Nhưng hôm nay Sa đại nhân lại chấp y muốn bàn giao trước cửa lò đốt. Bị chức khuyên Sa đại nhân làm vậy không đúng nguyên tắc, nhưng mà Sa đại nhân cho biết thời gian khẩn cấp cần phải khởi công, cho nên... Được rồi. Rõ ràng các ngươi vô năng, lơ là chức vụ muốn điều thuận lợi, làm cho Thiện Kim Cục nổi lửa cháy rụi. Ngươi là một trưởng khố, tài tư trọng nhiệm phải lãnh trách nhiệm. Tại sao lại dám ở đây lớn tiếng biện luận chạy tội,